Tập 17. Chuyên gia Hạ, cô đừng quên rằng nếu tôi đã có thể bắt cóc cô thì tôi cũng có thể giết cô. Cô nói xem tôi lấy dao rạch 2 đường trên mặt cô thì lúc đó mặt cô sẽ như thế nào? Dù anh có giết tôi thì cũng đừng mơ có được bất cứ dữ liệu nào. Sao vậy? Ả đàn bà chết tiệt này cũng cứng đầu gớm lại còn cắn tôi một phát. Nếu cô ta không nói thì giết luôn đi. Không vội. Đầm nước thí nghiệm sao rồi? Đến giờ vẫn chưa có động tĩnh gì. Tôi nghĩ kế hoạch của chúng ta phá rối họ vẫn chưa thành công. Họ có thể tra ra Chu Tuấn thì cũng sắp tra ra tôi rồi. Đầm nước thí nghiệm là cơ hội cuối cùng của chúng ta. Lần này phải cá chết lưới rách thôi. Thưa cô, chúng em khảo sát thiết kế cửa sổ kho gạo địa phương dựa vào ánh sáng mặt trời để tính ra thời gian chụp ảnh, ước tính vào khoảng 3 giờ 10 chiều đến 3 giờ 40 chiều. Chúng em đã cân nhắc khoảng chênh lệch phạm vi này. Vậy họ đã dùng phương tiện giao thông gì để chở người đi chứ? Tính toán dựa trên góc độ bình thường trong vòng 40 phút. Nếu là xe đẩy tay, nơi ẩn nấp sẽ không vượt quá bán kính 3 km từ vị trí xảy ra chuyện. Vậy nếu như ô tô thì có thể từ 3 đến 10 km. Vậy chúng ta hãy lấy phạm vi này làm ranh giới, kiểm tra tất cả phương tiện đi ra từ nơi xảy ra chuyện. Trọng điểm là phải tìm ở ngoại ô vùng nông thôn. Rõ. Bức ảnh này là tìm thấy ở trong thư viện. Cô giáo nói đúng rồi. Chính là con lắc đồng hồ kiểu vậy. Anh nói xem cô giáo cũng đỉnh thật. Chỉ nhìn thấy một lần lại còn nhớ bao nhiêu năm trời như vậy. Đây chính là điểm chúng ta cần học hỏi cô giáo. Tỉ mỉ cẩn thận. Anh nói xem, không ngờ Lô Môn lại có một nơi bày một chiếc đồng hồ đắt như vậy. Đội trưởng, một chiếc đồng hồ đắt như vậy, kiểu gì cũng phải có chỗ bảo dưỡng chứ. Kiểu gì cũng có chỗ có kênh mua được nó chứ. Đây có phải là một hướng suy nghĩ không? Cửa hàng Tây Henry. Cái gì? Trước giải phóng, Lô Môn chỉ có một cửa hàng Tây này kinh doanh đồng hồ. Cô gái à, đói rồi nhỉ? Nào, tôi đút cho cô một miếng bánh. Cô là ai? Với tình cảnh hiện tại của cô thì đừng quan tâm đến thân phận của tôi nữa. Cô cũng không thể nào ngược đãi cơ thể của mình như vậy. Tôi thấy thương cho cô. Ăn đi, rồi hai chị em ta nói chuyện nhé. Nếu cô thấy thương cho tôi thì bây giờ thả tôi ra đi. Nếu tôi thả cô ra, mấy người chúng tôi đều phải ăn đạn. Nói cho chúng tôi biết những gì cô biết. Chúng tôi nhất định sẽ không làm khó cô đâu. Tin tôi đi. Có giỏi thì giết tôi đi. Đừng ở đây lãng phí thời gian nữa. Nếu cô cứng đầu cứng cổ mãi như thế, cô sẽ chết ở đây thật đó. Xem ra cô ta cứng đầu nhỉ? Thằng Lằn, lần này anh hành động quá liều lĩnh đó. Còn không hành động, chẳng lẽ trơ mắt nhìn họ đập xe đập nước thí nghiệm à? Thân phận của chuyên gia Hạ rất quan trọng. Đây là án lớn, chắc chắn công an sẽ điều tra đến cùng. Anh coi chừng xảy ra chuyện đó. Tôi nghe nói nhà máy thiết bị dán thông báo nói Chu Gia Hạ đi công tác rồi. Tôi nghĩ không lâu nữa họ sẽ tìm đến đây thôi. Các anh tự xem mà làm đi. Không thể giữ lại chuyên gia này nữa. Xem ra chúng chưa thấy quan tài chưa đổ lệ.
Phải cho cả nhà máy thấy chúng ta dối trá như thế nào. Cho chúng đợi thu xếp đi. Thả tôi ra. Thả tôi ra. Báo cáo cục trưởng, tổng cộng có 4 người biết. Vương Gia Hạ rời khỏi nhà máy và từng gọi điện từ đường dây ngoài. Lần lượt là Thành Lộc, Viện trưởng Hạ, đội trưởng xe và Lý Quang Binh. Họ nói sao? Lộc Thành gọi đến cục tài chính để hỏi thăm chuyện ngân sách. Viện trưởng Hạ gọi đến bệnh viện để yêu cầu nhập một loại thuốc đặc trị. Đội trưởng đội xe gọi đến đội vận tải thành phố để nhờ họ hỗ trợ chuyển vật tư đến công trường. Lý Quang Binh gọi đến cục cung cấp điện. Lý Quang Binh gọi đến cục cung cấp điện làm gì? Trưởng phòng Lý hiện đang bận việc ở công trường, nói là vốn cục cung cấp điện, bảo đảm cung ứng điện khi tăng ca buổi tối. Vậy đội trưởng xe thì sao? Là thế này, chúng tôi phân chia cho công trường. Tổng cộng là 6 chiếc xe tải, nhưng khi bị hỏng mất một chiếc, toàn bộ xi măng loại tốt cần dùng cho xây dựng phải đưa đến công trường. Trong hôm nay, không đủ xe nên đã gọi xe vận tải thành phố để điều động thêm 2 chiếc, còn đưa ra cả giấy tờ phê duyệt, đặc biệt yêu cầu họ cử tài xế đáng tin nhất để hỗ trợ chuyển hàng, thông báo kiểm tra nghiêm ngặt, tất cả các phương tiện ra vào công trường rõ. Nào bác Trần, từ từ thôi. Cẩn thận. Nào. Cục trưởng bác Trần đến rồi. Để tôi cảm ơn bác Trần. Bác từ từ thôi nào, bác ngồi đi. Cô khách sáo quá. Cục trưởng, nhân viên cũ của cô hàng Tây Henry nói, người mua đồng hồ sư tử hồi đó là họ Lê, giàu có ở địa phương. Năm đó bác Trần làm việc ở nhà họ Lê, phải chào mọi người. Tiếc là bây giờ tôi không nhìn thấy gì nữa rồi. Nhưng mọi người muốn hỏi gì chỉ cần tôi biết. Nhất định tôi sẽ báo cáo trung thực. Tôi nhớ 1948 nhà họ Lê chuyển nhà từ Lưu Môn đến Nam Dương. Phải năm đó có lẽ là ông cụ Lê đã đắc tội với quan chức cấp cao của Quốc dân đảng. Vì bất đắc dĩ nên đã bán tài sản rồi chuyển nhà đi nơi khác. Nói sao vậy lúc đó? Ông cụ cũng coi như là một người tốt bụng. Quá đáng tiếc bác có biết chiếc đồng hồ sư tử ở đâu? Không, đeo hồ sư tử vừa to vừa nặng. Năm đó nhà họ Lê muốn khiêng đi cũng không dễ, nên đã gửi tạm tại kho gạo ở làng Tô Lương. Nhưng người nhà họ Lê vừa đi thì kho gạo đó đã bị kẻ khác cướp sạch. Bác Trần, bác vừa nhắc đến kho gạo ở làng Tô Lương. Bác còn nhớ vị trí cụ thể ở đâu không? Lúc đó nhà họ Lê có 300 mẫu đất ở làng Tô Lương. Để tiện cho nông dân nộp thuế, ông cụ Lê đã kêu người xây một kho gạo ở chân núi. Bao nhiêu năm trời như vậy, chắc là đã bị bỏ hoang rồi. Vị trí thì tôi cũng không biết, tôi nhớ đúng không? Mọi người đi từ cổng của làng Tô Lương, cứ men theo đường mòn ngoài đồng mà đi. Gần đến chân núi, nếu nhìn thấy một cái cây vu to thì tức là đến rồi đó. Kho gạo ở ngay gần cây vu to đó. Được, cảm ơn bác Trần nhé. Bác Trần tiện bác ấy về đi, không có gì. Không có gì, cảm ơn bác. Alo.
Giờ cho Hồng Mai lập tức hành động rõ. Hồng Mai, rốt cuộc bao giờ chi viện của cuộc công an mới tới? Hết thời gian rồi, Đinh Kiệt, chúng ta chia nhau ra hành động. Tôi ra trước xem thử, anh tìm ở đằng sau nhé. Được, nhất định phải chú ý an toàn, anh cũng vậy. Canh cẩn thận đấy nhé. Rõ. Chúng tôi ở đội vận tải thành phố đến giao xi măng. Đây là phiếu giao hàng và thư giới thiệu cho phép thông hành. Tôi vừa nhận được thông báo, phương tiện ngoài nhà máy không được phép vào. Để xe sang một bên rồi bốc dỡ hàng tại chỗ. Chúng tôi có thư giới thiệu mà cho phép thông hành cũng không được hả? Không được, chúng tôi chỉ chấp hành nhiệm vụ thôi. Đổi xe sang một bên, đừng chắn đường. Vậy tôi bốc hàng đi đâu đây? Bốc ra ngoài đường à? Đổi xe sang một bên rồi bốc dỡ hàng tại chỗ. Sao rồi, có phát hiện gì không? Rừng núi hoang vu thế này hắn giở mặt với chúng ta à? Hắn giở mặt với chúng ta thì chúng ta cũng phải giở lộn với hắn đến cùng. Để câu thêm giờ cho Hồng Mai sáo soát đi. Rõ. Đội trưởng, từ bỏ công trình giọt nước. Nếu không, chuyên gia Hạ không phải là người cuối cùng phải chết đâu. Chúng ta đoán đúng rồi. Tên Châu Tuấn giả này không hề có ý định trao đổi con tin. Tầm này thì chắc Học Mai cũng đã thành công rồi. Anh về báo cáo với cục trưởng Dương ngay. Tôi đến công trường xem sao. Đội trưởng bây giờ đến công trường làm gì? Lý Quân Binh đang ở đó mà. Tôi không đến công trường xem thử thì không yên tâm. Đi thôi. Có ai không bên ngoài? Có ai không? Chuyên gia Hạ. Chuyên gia Hạ là cô hả? Tôi ở trong này. Hồng Mai, cô đừng cứu tôi và cứu cô ngay bây giờ. Sao rồi, có thấy khó chịu ở đâu không? Cảm ơn cô Hồng Mai. Vừa nãy tôi cứ tưởng mình phải chết ở đây thật đó. Xin lỗi là do chúng tôi đến muộn. Cô yên tâm, bây giờ an toàn rồi, ở đây cứ giao cho chúng tôi. Cô về trước đi. Nào. Tiểu Trương đưa chuyên gia Hạ về nhà máy đi. Rõ. Hồng Mai, may là chiếc đồng hồ quả lắc này vẫn còn.
đã giúp chúng ta một chuyện lớn đó. Còn cả cái đầu gạo này nữa. Chỉ tiếc là vẫn để đặc vụ chạy thoát. Chạy được lúc này nhưng không chạy được cả đời. Chuyên gia Hạ lần này để cô phải chịu thiệt thòi rồi. Cảm ơn cô vì đã có thể nói cho chúng tôi biết tất cả. Phải là tôi cảm ơn cô mới đúng. Lúc đó thực sự tôi đã tuyệt vọng rồi. Không ngờ cô đã cứu tôi ra. Bây giờ nghĩ lại, vẫn còn thấy sợ. May mà chúng tôi có thể đến kịp. Cô yên tâm, sau này nhất định tổ công tác đặc biệt sẽ tăng cường để bảo vệ tất cả mọi người trong tổ chuyên gia ngoài. Ra hiện giờ không có mấy người trong nhà máy biết chuyện này. Mong cô có thể giữ bí mật giúp tôi. Yên tâm đi. Cảm ơn, mau về nghỉ đi. Đinh Kiệt tiễn cô ấy về. Rõ Dương Gia Hạ mời cô. Thưa cô, thông qua miêu tả vừa rồi của Tập Văn, lúc đó trong phòng có 2 người. Điều này có nghĩa chúng ta không chỉ có một kẻ địch. Trừ tên Chu Tấn Giả ra, chúng ta không hề biết kẻ địch còn lại. Có khi nào là Sói Tuyết không? Rất khó phán đoán. Tuy Hạ Tạp Văn đã được cứu ra, nhưng vụ án vẫn không thể khép lại. Chúng ta nhất định phải tìm ra tên nội gián, tiết lộ tin tức và 2 tên đặc vụ kia rõ. Chuyên gia Hạ về rồi, tiếc cho mọi thứ anh lên kế hoạch. Nhưng cuối cùng vẫn là soi hỏng bỏng không. Họ tìm được nơi đó bằng cách nào vậy? Con lắc đồng hồ cũng là manh mối à? Anh coi thường khả năng tổ chức đặc biệt quá rồi đó. Anh quá tự phụ chả sao? Dù sao thì mục tiêu của Sói Tuyết cũng là đầm nước tiết kiệm. Chúng ta vẫn phải bàn với nhau về chuyện sau này bàn. Tôi cho anh biết tin Hạ Tạp Văn ra khỏi nhà máy, em đưa đến công trường. Những chuyện này đều không bị điều tra chắc. Họ sẽ điều tra đến tôi sớm thôi. Xảy ra chuyện thì tôi gánh. Anh chỉ cần phối hợp với tôi thôi. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ đầm nước thí nghiệm là anh có thể rời khỏi Lưu Môn ngay lập tức. Đi ngay lập tức đi tìm Thiên Thiên của anh. Nói máy với chủ nhiệm La ở Sở Công an tỉnh. Chủ nhiệm La, tôi là Dương Nham. Điều tra vụ việc của Lý Quang Minh càng sớm càng tốt. Tốt nhất cho tôi kết quả trước khi đầm nước thí nghiệm ở Viện Nghiên cứu 5 đổ bê tông được. Ngoài ra cũng muốn dân bụi triển lãm sơn dầu này để giới thiệu một vài cuốn sách mỹ thuật cho người dân nước ta. Tôi thấy bức tranh này vẽ rất tốt. Bức tranh tĩnh vật này bắt được hết ánh sáng. Bút pháp đặc biệt. Phải dùng bút kéo. Đường nét cứng cáp các cạnh của vật thể rất sắc nét. Đây là lấy dao thay bút đó. Dùng cạnh bên của lưỡi dao mảnh để kéo màu sắc đã được điều chỉnh ra bức tranh. Cho tôi hỏi với, làm cách nào mà nhìn ra được là dùng lưỡi dao mảnh thế? Lưỡi dao có độ rộng, không thể tạo ra hiệu quả như vậy được. Anh xem vết dao ở đây có tính tạo hình rất mạnh, nhưng kết cấu của nó rất lạ. Cái cây này bị thừa rồi. 2 anh quả đúng là người trong nghề, các anh có biết. Chu Tuấn, tác giả của bức tranh này không chưa từng nghe nói. Không biết vậy ở thành phố hoặc tỉnh chúng ta còn ai giỏi vẽ loại tranh này không? Anh có hiểu biết sâu rộng, anh có biết không? Tôi lại không biết đó, không rõ lắm, cảm ơn nhé. Chăm chỉ cái quái gì, cô xem đi này. Người xung quanh cung kích nhà máy làm biên phòng. Số liệu trên bản vẽ này đều là do cô ghi chép. Từng thứ này không được sai sót dù chỉ một chút xíu. Về làm lại đi. Hồng Mai à, cô xem. Đầm nước thí nghiệm đầu tiên của Trung Quốc sắp được xây dựng ở đây đó. Anh đó đợi xây xong rồi hẳn khoe với tôi. Nhiều bụi quá, hay là chúng ta về nha. Đừng, tôi vừa đến mà còn muốn xem thử khắp nơi nữa. Thế anh đeo khẩu trang vào đi. Đeo khẩu trang làm gì? Chuyên gia kế.
Thầy ngu ngọn gió nào đưa cậu đến đây vậy thầy ngu? Sao rồi, nhanh nhẹn rồi chứ? Tôi đến công trường một cái là cảm giác khỏe hẳn ra. Chú đưa tôi đi xem đi để tôi đẩy cho. Để tôi đẩy cho vậy. Vậy chú từ từ thôi nhé, được cẩn thận đó. Yên tâm đi. Chuyên gia kế. Mắt nhìn người của tôi chuẩn chứ. Hôm đó tôi bảo cậu phải là một chuyên gia rồi mà. Cuối cùng cậu xảy ra chuyện thì cả nhà máy đã loạn tim rồi. Quả nhiên cậu là một chuyên gia. Tuổi còn trẻ tương lai lại rộng mở. Kỹ sư Sở và mấy người kia mới là chuyên gia thật sự. Cùng lắm thì tôi chỉ là một cái máy tính trong tổ chuyên gia thôi. Mấy gì chứ chuyên gia kế. Chuyên gia kế chào anh. Không ngờ anh ấy cũng được công dân quý mến như vậy. Việc ai cũng biết anh ấy là chuyên gia không phải chuyện tốt lành gì đối với chúng ta đâu. Chị Hồng Mai, chị lo lắng quá rồi. Dù sao cũng là trong nhà máy mà. Chị nhìn khí thế ngút trời này xem. Đây chẳng phải là dáng vẻ một Trung Quốc mới khi chúng ta xây dựng được xã hội chủ nghĩa này sao? Phải Võ Nhuệ, cậu đợi đã, lại đây. Thầy à, cầm bản vẽ đến đây chào chuyên gia kế. Chào anh, chính là cái kéo này. Chẳng phải cậu có yêu cầu về thí nghiệm bay vòng đó à? Nếu muốn đảm bảo cường độ và tốc độ, chắc chắn cái giá thép bình thường như này không ổn. Vậy ý của thầy ngu thì sao? Với kinh nghiệm của tôi thì phải dùng thép hợp kim. Tuy thép hợp kim tốt nhưng chu kỳ sẽ dài hơn. Tiếp đó chính là cường độ công việc của chú sẽ lớn hơn. Có gì đâu đúng không nào? Đã làm thì phải làm cho tốt nhất chứ. Chúng tôi nhất định sẽ tăng ca, cố gắng để kịp tiến độ thi công. Không sao đâu, cứ yên tâm. Được. Thầy Ngô tới đây, chuyện gia kế cậu xem tiếp đi nhé. Chú cứ làm việc đi, cậu xem bản vẽ tiếp đi nhé. Được. Chuyên gia kế cậu đến rồi à? Chú Dương kiện kết cấu của cậu gần đây. Cậu xem giúp tôi với cái kia đúng không ạ? Đúng được. Đan Dương qua đó đi, Đan Dương. Anh có ổn không đó? Cái này thì đơn giản. Đục thêm 3cm nữa vào trong. Cậu vừa nói xong là tôi đã hiểu được rồi. Tôi đi kiểm tra tiếp đây đi nhé. Đẩy vào trong em, chỉ sợ anh ấy ngã thôi. Cứ đến công trường là sôi nổi hẳn. Đây chính là sức mạnh của tinh thần đó. Vì vậy chúng ta phải tin anh ấy. Mau qua đó đi, đừng có cố chịu. Có được không đó, anh mau ngồi xuống đi. Tôi đứng được dậy rồi, tôi đứng dậy rồi nè. Có phải anh còn định chạy mấy bước nữa không được đó? Anh đừng quậy nữa được không hả? Anh để người ta bớt lo đi. Ngồi xuống mau, đem nó đi. Tôi không muốn nhìn thấy nó nữa. Báo cáo chủ nhiệm, Lý Quang Minh đã lấy được bản thiết kế đầm nước thí nghiệm. Chỉ là hiện giờ vẫn chưa đưa cho thằng Lăng. Một tên Lý Quang Minh mà cũng dám đặt điều kiện với chúng ta. Hắn nóng lòng muốn rời khỏi Đại Sáu để đến Hồng Kông gặp người yêu của hắn. Được, cứ đồng ý với hắn đi rõ. Cậu xem cái này đi. Đây là đầm nước thí nghiệm và tàu ngầm của nước ngoài. Đều bắt đầu từ bước này. Công trình giọt nước hiện đang tiến triển nhanh chóng. Tiếp theo họ cũng sẽ thực hiện những thí nghiệm mô phỏng như thế này. Vì vậy tuyệt đối không được để họ xây dựng thành công nữa, hiểu chưa? Bên Sói Tuyết chuẩn bị thế nào rồi? Sói Tuyết đã bố trí đâu vào đó, định là sẽ khiến việc xây dựng đầm nước gặp vấn đề ngay tại thời điểm quan trọng, từ đó làm gián đoạn công trình giọt nước. Nói cụ thể, chúng ta đã dò ra được việc xây dựng đầm nước thí nghiệm cực kỳ khó khăn, phải đổ bê tông thành công trong một lần. Kế hoạch của Sói Tuyết nằm ngay tại thời điểm này. Mình dán nhé. Thẳng chưa được rồi đó, dán nhanh còn làm việc. Xem đi bản vàng đó. Lần đầu tiên nhìn thấy, ảnh của mình được treo trên tường. Bạch Hủy, cậu có thấy? Mình xin không cả trạm y tá có cậu đẹp nhất. Mau làm việc đi. Lát nữa cậu phải làm thủ tục xuất viện cho Đan Dương nữa đó. Bạch Quỷ bị tổ công tác đặc biệt hỏi tới hỏi lui. Chuyên gia kế sắp tàn phế mà cô ta vẫn được ở Tuyên Tuyến. Đúng là vô lý. Tóm lại muốn xem cô ta còn nở mày nở mặt được bao lâu. Hai cô,
Qua đây. Nào chúc mừng chuyên gia kế. Từ từ thôi, cuối cùng cũng được về ký túc xá của mình rồi. Tự do rồi, anh không tự do chỗ nào. Cũng không biết ai canh chừng tôi. Suốt ngày suốt đêm suốt 12 ngày trời. Cảm giác mình cứ như chú chim trong lòng vậy. Bệnh viện là cái lồng ký túc xá thì không khác chứ. Ở bệnh viện thì không được tung cánh bay cao. Ở ký túc xá thì có thể tự do bay lượn. Đàn Dương, tôi thích cái miêu tả này của anh đó. Đúng là chuyên gia có khác chị Hồng Mai. Đàn Dương về rồi. À, Tập Văn Hai cô cũng ở đây hả? Chuyên gia Hạ, tôi nghe nói anh về rồi nên qua đây thăm anh. Cảm thấy sao rồi? Cảm ơn, cảm thấy muốn bay lượn hả? Anh ấy bảo phòng bệnh là một cái lồng chim. Ở đây mới có thể tung cánh bay cao, không sợ va vào tường. À, cô thì hiểu cái gì? Đây là một cái thái độ, một cách miêu tả của tôi. Bay đi, đừng có rơi xuống đó nhé. Mọi người nói chuyện đi, tôi còn phải về sắc thuốc cho kỹ sư Sở nữa. Đàn Dương nhớ uống thuốc đấy nhé. Đàn Dương, hiện trường thi công đã sẵn sàng rồi. Kỹ sư Sở đã đồng ý phương án thiết kế của anh. Anh muốn làm thế nào? Ý kiến của tôi là đảm bảo độ bền nén, tính cách hoàn chỉnh của nó. Chúng ta phải đổ bê tông thành công một lần. Đổ bê tông thành công một lần, nói đơn giản chính là hình thành ngay một lần. Khối lượng công việc lớn như vậy có làm được không? Bắt buộc phải được. Nếu chia thành 2 lần thì nó sẽ không thể trở thành một chỉnh thể. Như vậy thì độ bền của nó sẽ kém đi rất nhiều. Tập Văn cô nói như vậy, cô ấy cũng không hiểu đâu. Tôi lấy ví dụ cho cô nhé. Cô muốn làm đông một viên đá, cô không thể nào làm đông bên này rồi mới làm đông bên kia, hiểu chưa? Giống nhau chắc, ý anh ấy đúng đó, nhưng vật liệu khác. Thế thì động tĩnh phải lớn cỡ nào? Động tĩnh lớn lắm luôn đó. Chắc phải điều tất cả máy trộn của Lưu Môn đến đây. Mùi thuốc đông y nồng quá, Bạch Hủy. Cô làm việc này hả? Chào thư ký Lộc. Đây là thuốc điều trị thấp khớp cho kỹ sư Sở. Thảo nào dạo này kỹ sư Sở cảm thấy sảng khoái lắm. Thì ra bài thuốc gia truyền này của cô. Thư ký Lộc có chuyện gì không? Tôi đến tìm viện trưởng Hạ mà ông ấy đi vắng. Nói chuyện này với cô thì cũng giống nhau cả thôi. Giờ đang có một công việc rất hợp với cô phải làm gương đi đầu. Rốt cuộc là chuyện gì làm? Nước thí nghiệm muốn thành lập một đội bảo vệ y tế. Tạm thời cần chọn ra một vài nhân viên giỏi. Cô chính là người đầu tiên tôi đề xuất. Chuyện này vẫn nên đợi lãnh đạo quyết định thì hơn. Tôi phải đi đưa thuốc cho kỹ sư Sở. Bạch Hủy. Dừng xe. Sao thế thầy ơi? Thầy ơi, không có gì. Nhìn nhầm người rồi đi thôi. Đầm nước thí nghiệm cần đổ bê tông trong một lần. Cái khác thì tôi không hiểu. Tôi chỉ hiểu đúng một từ quan trọng, cực kỳ quan trọng. Tất cả thí nghiệm của công trình giọt nước đều được dựa trên dữ liệu thí nghiệm đầm nước. Vậy thì chúng ta không thể nào nhìn ra tầm quan trọng của thi công này. Nhất định phải đề phòng nghiêm ngặt đặc vụ của địch phá hoại đến Kiệt Quang Minh. Sáng ngày mai, hai anh phải tiến hành kiểm tra dọc đường từ cổng nhà máy đến công trường. Nhất định phải đảm bảo an toàn cung cấp điện lực rõ. Trong 2 ngày khai mạc triển lãm, chúng tôi đã kiểm tra người tham dự, nhưng không hề phát hiện kẻ khả nghi. Tên Chu Tuấn Giả này bình tĩnh thật. Hắn dám đến tham dự tôi cũng khá ngạc nhiên đó. Các họa sĩ nói sao? Tôi đã nói chuyện với các họa sĩ tham dự và một vài người đam mê tranh sơn dầu. Họ nói cách vẽ của tác phẩm của tên Châu Tuấn này rất độc đáo, rất hiếm gặp. Sau đó tôi lại nhờ thầy Ngạn Bình ở Học viện Mỹ thuật tỉnh chỉ dạy. Từ ông ấy tôi có được một tin tức quan trọng. Ông ấy nói trước giải phóng không lâu, có một người từng hỏi ông ấy về cách vẽ tranh sinh dầu. Chính là cách vẽ của tên Châu Tuấn Giả này. Thầy Ngạn Bình nói người này tên Lại Trường Thanh. Lại Trường Thanh là người giáo viên cấp 2 đó thật hả? Vậy bên trường học và Bộ Giáo dục không có manh mối gì? Người này nghỉ làm giáo viên từ năm 1948 rồi. Mấy năm nay không có manh mối gì hết. Vậy vừa rồi anh nói hắn chờ thầy giáo mỹ thuật kia dạy vào năm nào? Trước giải phóng không lâu, năm 1949. Lão Khương, anh nhờ thầy giáo này cố gắng nhớ lại xem lúc đó rốt cuộc tên Lại Trường Thanh này đang làm nghề gì rõ báo cáo.
Cục trưởng, đây là văn kiện từ sở gửi tới. Lý Quang Minh. Đồng Bân có. Tối nay anh đưa nhân viên phối hợp của Cục Công an đến công trường kiểm tra sớm, đề phòng sớm, rõ hành động rõ. Đội trưởng, để tôi lại là có nhiệm vụ quan trọng hơn hả? Ngày mai cô dẫn người đến bảo vệ an toàn cho tổ chuyên gia tại công trường. Chỉ vậy thôi à? Sao chơi ít à? Nào, cho cô xem một thứ. Xem đi, có nhìn xem được manh mối nào không? Tranh của Chu Tuấn Giả. Nhìn cái này ra ngay à? Thật à? Ở đâu ra vậy? Cô giáo chuẩn bị cho hắn một buổi triển lãm tranh. Đây là tác phẩm dự thi của hắn. Hắn dám nói thật luôn. Alo, đây là tổ công tác đặc biệt. Cục trưởng được. Cái gì? Rõ, em hiểu rồi. Được, bây giờ tôi sẽ tuyên bố một chuyện. Ngày mai đầm nước thí nghiệm cần đổ bê tông trong một tuần. Văn phòng và máy yêu cầu bệnh viện ta vận trạm y tế tạm thời ở đó. Tôi tuyên bố Bạch Thủy và Lạc San San sẽ tham gia vào chiến dịch này. 8 giờ sáng ngày mai tập trung, đừng đến muộn giờ. Nghe các y tá lại bệnh viện làm tốt công việc của mình. Nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi, được vậy tán đi. Cô giáo điều tra Lý Quang Minh có kết quả rồi. Anh ta giải ngũ năm 1954. Năm 1955, trong thời gian học tập tại trường công an tỉnh, anh ta đã có quan hệ thân thiết với một cô gái tên là Diệp Thiên Thiên. Mà về sau cô gái này sang Hồng Kông thăm người thân, sau đó không về nữa. Tức là nếu Lý Quang Minh có vấn đề thật, thì chắc chắn có liên quan đến cô gái này. Tối nay cô và đến Kiệt cùng dẫn người đến nhà của Lý Quang Minh điều tra thật kỹ. Tôi lo ngày mai anh ta sẽ giở trò. Cô đi thông báo với Lý Quang Minh, bảo anh ta tối nay tăng ca rõ. Đội trưởng Lý, tôi đề nghị sáng ngày mai chúng ta xuất phát vào lúc 6 giờ. Ta sẽ đến nhà máy điện trước, sau đó đi dọc theo đường điện đến công trường. Cũng chỉ khoảng hơn 1 tiếng thôi. Nếu giữa đường xảy ra vấn đề, chúng ta còn kịp thời giải quyết. Còn nữa, chính là nhất định phải có người gác tại mỗi điểm, cho đến khi đầm nước đổ bê tông thành công. Tôi thấy được đó. Vậy ngày mai chúng ta cứ cử người thêm qua đó được. Lý Quang Minh, anh đang làm đấy à đội? Trưởng bảo tối nay thiệt anh tăng ca không thành vấn đề. Có chuyện gì vậy? Phải chở chút cố định của thiết bị kéo đến công trường. Đội trưởng quyết định để anh đi theo xe. Đi theo xe, và anh ấy bảo anh phụ trách thì anh ấy mới yên tâm. Vậy được, trưởng phòng Lý, anh nhanh chuẩn bị đi nhé. Chúng tôi sắp xếp công việc ngày mai chúng ta gặp nhé. Được, đi thôi. Dừng lại đã, bác Tài. Tiểu Chu, cậu đi theo xe đi. Nhà tôi có chút việc, tôi phải về xem sao rõ. Đi đi. Đinh Kiệt, chúng ta chia nhau kiểm tra rõ. Trưởng phòng Lý về rồi à? Về rồi đây.
khách trên bàn ăn đầm nước thi công. Ngày mai đã đến đủ rồi. Bánh tay bèo xuống tàu rồi. Xem ra ngày mai họ có hành động lớn đó. Cùng đi bắt người. Nhớ rằng tôi cần người lẫn vật rõ. Tinh Kiệt cậu về đúng lúc lắm. Theo sát Lý Quang Binh, nếu anh ta có hành động khác thường, lập tức bắt giữ cẩn thận. Anh ta có súng nè. Trưởng phòng Lý á. Vẫn luôn ở đây à? Phải, hắn vẫn luôn ở đây. Ông chủ đưa tiền cho anh này. Lý Hoàng Minh. Các anh đi bắt bánh tai bèo. Tôi trông chừng Lý Quang Minh rõ. Đây không phải là lão Tôn à? Muộn rồi còn đi đâu đó? Anh nhận nhầm người rồi. Tôi có phải họ Tôn đâu. Sao lại nhầm được chứ? Đứng im. Tôi có phải họ Tôn đâu thật mà hay. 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 Hay.